Chào mừng các bạn đến với chương trình Học tiếng Anh online được thực hiện bởi Audiobook for the Blind. Ok, nhớ hồi nãy cái âm schwa sound các bạn cho tới bây giờ phải không? Ok, thì bây giờ Haka sẽ đưa lên và Haka nói với các bạn ha. Ok, khi mà chúng ta nhìn vào một cái chữ đó thì các bạn sẽ thấy như thế này. Có một bạn đưa lên cái chữ này đi. Ok, cái âm khi nãy giờ các bạn nghe Haka đọc đó, các bạn nghe Haka đọc rất là rõ. Thì cái chữ giống như trong cái chữ her hay là fur, âm nếu mà Haka đưa cái âm vào trong đây, forward, có được không? Nghe nó như thế nào? Nó giống âm gì khi mà Haka đọc word, forward, nó là âm gì? Nó rõ âm phải không? Đúng, nó là âm tại vì Haka nói là cái âm này chúng ta đọc rõ ra được. Còn ở trong đó là forward. Thì các bạn nghe cái chữ word nó cũng là âm nhưng mà các bạn sẽ thấy nó là âm schwa sound và âm Bởi vậy cho nên hồi nãy Haka có nói đấy, khi âm schwa sound nó nghe rất giống âm nhưng mà nó không có nhấn được, không đọc rõ được, nó phải đọc rất là nhẹ và đọc lướt qua. Forward. Hiểu ý Haka nói chưa? Ok. Bây giờ Haka đưa lên. Ok, bó tay. It's okay. Nghe Haka nói là bạn sẽ hiểu nè. Ok, it's okay. Nó không dễ dàng cho chúng ta nắm vững được đâu, tại Haka nói cái phần này nó hơi cái phần 3 nó hơi nặng một chút xíu. Các bạn nghe nha. Okay, ví dụ như Haka đưa cái chữ này up, các bạn có thấy là Haka đọc rõ không? Vậy thì Haka đang dùng cái âm hay là âm schwa? Âm là âm sorry, cái âm là âm này hay là âm schwa là âm này? Up. Ok, âm short you sound. Ok, thì bây giờ Haka dùng cái chữ rub trong cái chữ rupture. Chúng ta đọc cái phần đầu thôi ha. Rub. Thì các bạn nghe cái chữ rub trong cái chữ rupture là Haka dùng short u sound hay là schwa sound? Rupture, đúng rồi, đó là ok. Thì các bạn nghe cái chữ phía sau đó, cái chữ ở phía sau cái chữ rupture. Bây giờ chúng ta nghe cái chữ thì Haka đọc là là âm schwa sound and r hay là Haka đọc là schwa and r? Ok, có một số bạn lầm. It's okay. Để Haka giải thích cho các bạn nghe. Ok, nghe kỹ nè. Rupture. Nếu mà Haka đọc cái âm ở phía sau đó, mà Haka đọc là thì nó sẽ ra là rupture. Nghe kỹ, hai âm nó rất là gần nhau, nhưng mà các bạn sẽ phân biệt được. Ok, nghe kỹ nè. Nếu mà Haka đọc cái âm phía sau mà đọc bằng âm thì nó sẽ ra là rupture. Và khi mà Haka đọc rupture thì các bạn sẽ thấy Haka đọc đang là sai âm phải không? Thành ra cái âm phía sau nó phải là schwa sound, tại vì nó phải nhẹ đi. Rupture. Các bạn hiểu ý Haka nói không? Đúng rồi, một cái đọc nhẹ và cái đọc nhẹ đó nó là cái schwa sound. Good, ok, hiểu rồi phải không? Nói nó nhẹ đi đó bạn, ví dụ như rub, đọc rõ ràng, đọc nhẹ đi. Để Haka đưa lên hai cái chữ này thì các bạn sẽ thấy ngay là cái sự đọc nhẹ hay là đọc rõ ràng nó như thế nào. Ok, take your time, tại đây là một trong cái vấn đề Haka muốn các bạn nắm vững. Khi nào nó là âm schwa, khi nào nó là âm short u. Ok, cái chữ rupture chúng ta nắm vững rồi phải không? Có nghĩa là cũng là letter U, nhưng mà ở trong cái syllable thứ nhất, rup, thì chúng ta đọc âm short U sound. Nhưng mà cái chữ thì chúng ta đọc schwa sound. Các bạn nắm được cái điều này chưa? Rup, đọc rõ ràng, đó là short U sound. Đọc là schwa sound. Got it, good. Ok, đừng có snowflower là got it, không các bạn khác đang còn gãi đầu gãi tai hả? Các nói cái gì vậy? Chúng ta đọc rõ ra thì nó là rup. Âm sau đọc nhẹ. Rupture. Ok. Cũng cùng cái âm đó nè. Haka đổi ngược lại cho các bạn coi. Ok. Haka cũng sẽ dùng nguyên cái âm đó. Và Haka sẽ đổi ngược lại. Thì các bạn
sẽ thấy được khi mà chúng ta đổi lại thì nó sẽ như thế nào. Ok. Cái chữ này chúng ta sẽ đọc là stirrup. Stir, âm thứ nhất, stir, âm thứ hai, rup. Vậy thì Hà Cá nghĩ rằng các bạn cho Hà Cá biết là cái âm thứ nhất đó stir, các bạn nghe được là âm gì? Stir, âm rõ ràng phải không các bạn? Âm nó không phải là schwa, là tại vì nó không phải là cái chữ rupture, nó không phải là ch, mà nó là stir, đọc rõ ràng là stir. Các bạn thấy rõ ràng không? Cái chữ thứ hai âm up đó, các bạn nghe kỹ nè. Hà Cá đọc là stir, chứ Hà Cá không đọc là stir up. Stir up. Các bạn thấy rõ ràng không? Nếu mà Hà Cá đọc là stir up, thì cái âm ở phía sau nó là âm schwa, hay nó là âm short u sound. Nó là schwa. Nhưng mà nó vẫn viết là up, các bạn thấy không? Cho nên bây giờ chúng ta đem hai cái chữ đó đem song song với nhau. Rupture và stirrup. Một là âm và một là âm schwa sound, NR. Một là âm short u sound và một là âm schwa sound. Song song với nhau đưa lên cho các bạn đã thấy rõ ràng không? Trong cái chữ rup của cái chữ rupture thì các bạn đọc rup, đó là short u sound. Nhưng mà trong cái chữ stir, rup ở đây thì các bạn đã đọc là schwa sound. Nó vẫn là up, nó vẫn là RUP and RUP. Nhưng mà một chữ thì các bạn đọc là rup, là short u sound. Một chữ các bạn đọc là rup, nó là schwa sound. Thấy rõ không? Ok, thấy rõ rồi. Còn cái chữ kia chúng ta sẽ thấy TURE và chúng ta sẽ thấy cái chữ khác là STIR. Ok, nó vẫn là âm nhưng mà các bạn sẽ nghe một chữ nó là ch và một chữ nó là stir. Ok, em thấy nó giống nhau. Ok, thì bây giờ Hà Cá sẽ đưa lên cho bạn để bạn có thể phân biệt được ha. Nếu bây giờ Hà Cá đọc cả hai âm đều là hết, có nghĩa là đều là âm short u hết. Ok, thì các bạn sẽ nghe rupture, rupture. Ok, chữ thứ hai là stir up, stir up. Đọc rõ hai âm. Còn nếu chúng ta dùng schwa sound thì chúng ta sẽ nghe như thế này: rupture, stir up, stir up. Các bạn thấy không? Cái sự khác biệt của schwa sound nó là ở chỗ đó, là chúng ta đọc lướt thôi. Nó vẫn là âm nhưng mà đọc nhẹ đi, đọc lướt đi. Rất là nhẹ. Ok. Khi mà chúng ta nói chứ cái âm schwa là nó từ cái tiếng Đức mà qua. Tiếng Đức nếu Hà Cá nhớ không là CHWA, CH hình như là như vậy, là swatch. Nó có nghĩa là ngắn gọn, nhẹ nhàng lướt qua. Và khi người Mỹ họ từ từ họ biến nó ra đó thì họ chỉ còn dùng họ bỏ cái âm khở phía sau, họ chỉ còn là schwa. Nhưng mà nó vẫn mang cái ý nghĩa đó. Có nghĩa là đọc ngắn, gọn, lướt qua. Trong tiếng Anh gặp phải cái trường hợp này rất là nhiều. Rất là nhiều. Cái âm schwa sound, đọc nhẹ và lướt qua. Ok, Hà Cá đưa lên cho các bạn một vài chữ để các bạn có thể nhận ra được cái âm ở trong này. Ok, away. Ok, nếu mà chúng ta đọc rõ ra đó thì chúng ta đọc là away. Show me a way to the store. A way. Nhưng mà khi mà các bạn thấy ở trong này đó, chúng ta đọc là away. Away. Cái âm các bạn sẽ đọc nó rất là nhẹ. Các bạn đã nhận ra cái âm schwa sound ở trong đó không? Ok. Một bạn đưa lên cái chữ là another và một bạn đưa lên cái chữ today. Ok. Khi mà chúng ta nghe cái chữ another, cái âm ở phía đầu đó các bạn không có đọc là another. Chúng ta không thể đọc là không đọc rõ ra được mà phải lướt qua another. Cái âm trong cái chữ today, nếu chứ bạn viết cái chữ to only thì nó là
this day, đại khái như vậy. Hay là today, viết rõ nó ra. Nhưng mà khi mà các bạn cho đi vào chung một chữ đó, các bạn sẽ đọc âm thứ nhất nó là schwa sound. Today, tomorrow, mà không phải là tomorrow. Các bạn có nhận ra là âm schwa sound chưa? Ok, good. Âm schwa sound khi mà đi với âm o, nó cũng bị ảnh hưởng giống như vậy, có nghĩa là đọc nhẹ đi. Các bạn sẽ nghe thấy những cái chữ như thế này. Teacher, mà không phải là teacher. Teacher, nó khác với teacher. Teacher, các bạn thấy cái âm chờ nó nhẹ đi. Doctor, nó cũng là âm schwa sound ở phía sau. Doctor, mà không phải doctor. Các bạn thấy rõ cái sự khác biệt không? Cho nên âm schwa sound đó trong tiếng Anh rất là nhiều. Và làm sao chúng ta có thể phát ra được cái âm này? Các bạn đọc nhẹ cái âm của mình đi. Đây là một cái âm người ta gọi là unstressed. Unstressed có nghĩa là không đọc rõ ra được. Đọc nhẹ thôi. Trong tiếng Việt Nam chúng ta không có vấn đề unstressed. Bởi vậy cho nên khi mà các bạn học Anh văn đó, các bạn phần nhiều, phần đông bị lẫn lộn với cái vấn đề này. Cho nên khi mà các bạn đọc cái âm unstressed, các bạn đọc nhẹ nó đi. Ví dụ các bạn từ trước tới giờ mà mình quen với tiếng Việt Nam, mình đọc cái chữ nào, âm nào rõ ràng ra cái âm đó. Âm này mình đọc nhẹ đi. Còn khoảng một nửa cái âm kia thôi. Thì các bạn sẽ đọc ra. Ok. Cái chữ work, worker. Mà đừng có đọc là worker. Các bạn hiểu được không? Work, worker, worker. Thì cái âm mình đọc nhẹ đi một chút. Mà đừng có học là worker, hai âm đều nhau. Good, hiểu được rồi. Có khó không? Bây giờ âm short sound và âm short u sound các bạn đã nhận ra được chưa? Nếu mà có âm short u sound mà phía sau của nó, âm short u sound mà phía sau có consonant, chúng ta vẫn đọc rõ ra được. Nhưng mà âm short sound, dù là bất cứ một cái vấn đề nào có phía sau là có âm o hay là có âm gì đó, chúng ta vẫn không đọc cái rõ cái âm này được. Tại vì đó là âm unstressed. Good, ok. Nghe hiểu nhé, đọc vẫn sai. Mà bạn đọc nhẹ cái giọng của mình đi đó bạn, thì có nghĩa là không sai được đâu. Cái ví dụ như bây giờ bạn đọc thì bạn đọc hiểu không? Giờ chúng ta đọc rõ ra tôi nghe, tôi hiểu rồi đó. Em bạn đọc nhẹ đi. Thì nó ra thôi. Nó không có khó. Mà nó khó là từ cái lòng của mình thôi. Đọc sai là hay o đó. Ok. Teacher. Âm nhẹ nhàng vậy thôi. Worker. Nhẹ vậy thôi. Worker. Âm mud. Mother. Trong tiếng Anh nó có rất là nhiều, mà bây giờ chúng ta đang học về one syllable word. Ok, one syllable word thì Hà Cát đưa cái âm schwa lên không được, cho nên Hà Cát phải đi tới two syllable words, có nghĩa là có những cái chữ mà nó có hai âm tiết thì Hà Cát mới đem cho các bạn ra được. Còn một âm tiết thì rất là khó để mà Hà Cát đưa cho các bạn có cái âm schwa sound. Nhưng mà đại khái các bạn nhớ như cái chữ hồi nãy Hà Cát đưa đó, away, away. Các bạn thấy âm nó nhẹ như vậy là được rồi. That's what hồi nãy có một số các bạn đưa lên những cái chữ như là another, allow, đúng rồi, hoặc là mother. Ok, thì chúng ta sẽ thấy âm có schwa sound và âm o phía sau như thế này. Mother. Nó là âm nhẹ thôi. Why is it so hard? Khi mà chúng ta đọc nhẹ vậy thôi. Có khi nào nhẹ quá không nghe thấy gì không cô? Không bạn. Hà Cát nói 50%. Ok. Thì nếu mà 50% của một đồng thì nó vẫn là 50 cent. 50% của số 6 thì nó vẫn là số 3. Chứ không thể nó biến thành số 0 được. Một số các bạn gặp phải cái trường hợp này, bạn đưa lên cái điều đó hỏi rất là đúng. Là tại vì có một số các bạn biến nó thành ra là những cái âm voiceless. Có nghĩa là chẳng hạn các bạn đọc, thay vì đọc là
mother, mà đọc là mother, mother. Có nghĩa là bạn biến nó thành ra cái âm hơi gió thì không được. Thì không được. Hà Cát nói nó chỉ nhẹ đi thôi, chứ nó không có biến thành hơi gió. Tuyền ở cạnh nữa phải không? Nếu em muốn nhấn mạnh, go away. Bạn đọc, go away. I want you to go away. Thì các bạn đọc cái chữ away, các bạn vẫn phải là âm schwa sound. Away. Chứ bạn vẫn không thể đọc là I want you to go away. Hiểu không? Cho nên các bạn đọc bất cứ cái chỗ nào cũng vậy thôi, đọc lớn, đọc mạnh chỗ nào đi chăng nữa, thì cái âm đó nó vẫn là âm schwa sound. Away. I want another way. Another. That's my mother you're talking to. My mother. Chứ không là that's what my mother you're talking to. Đâu thể nói vậy được đâu. Ok. Cho nên cái âm nó vẫn là âm, mình đặt vào nói bất cứ trường hợp nào nó vẫn là mother, chứ nó không phải là mother, không thể nói như vậy được. Cô ơi, tại sao chữ U ở trong T-U-R-E là short U? T-U-R-E ở trong chữ T-U-R-E nó có phải là short U hay là không? T-U-R-E ở trong cái chữ rupture, picture nó có phải là short U hay là không? Fly to the sky, bạn bay quá xa rồi. Ok. How about the E silent rule? E silent rule nó áp dụng cho cái gì? E silent rule nó áp dụng cho cái gì? Sao nó lại không là long U? Ok, fly to the sky, bạn bay quá xa rồi. Ok, giống như là con diều đứt dây đó. Ok, bay hơi xa rồi. Điều thứ nhất, ok, khi mà T-U-R-E đứng ở phía sau trong một cái từ đó, ví dụ như là picture hoặc là rupture. Ok, điều thứ nhất nó không phải là short U sound, nó là âm gì? Picture, rupture, nó là âm gì các bạn? Nó là schwa sound, nó không phải là Tại vì nếu là nó sẽ là picture, rupture, chúng ta không có đọc như vậy Quang Thành. Nó là schwa sound. Nãy giờ nói hoài vẫn không hiểu. Ok. Thứ nhất đó là bạn sai ở cái chỗ đó. Okay. Khi mà các bạn cộng với E sound ở phía sau đó, các bạn nói là how about the E silent rule? Ok, E silent rule là như thế nào? Bạn đưa cho Hà Cát một chữ đi. Hà Cát hiểu bạn đã nói cái gì, nhưng mà Hà Cát muốn bạn đưa nó ra cho Hà Cát. Đúng rồi. Bạn thấy những cái chữ đó. Ok. Và cái chữ rupture và picture, cái đưa lên cho bạn coi một số chữ ha. Vulture. Ok. Và những cái chữ bạn đưa lên make, take, name, nó khác nhau cái gì? Tại sao chúng ta không dùng long vowel sound? Bạn nhìn những cái chữ bạn đưa lên đi, nó khác những cái chữ kia cái gì? Thì E silent, đúng rồi, nó áp dụng vào những cái chữ một âm tiết. Long hay là short vowel sound, nó áp dụng vào một âm tiết. Hiểu không? Còn T-U-R-E, nó có luật nào không các bạn? T-U-R-E đứng ở phía sau đó, nó có luật nào không? Adventure. Có. Rupture, nghe kỹ. Những cái chữ này Hà Cát đưa lên. Chúng ta tìm ra cái đáp án cho cái T-U-R-E. Ok. Rupture. Future. Đúng rồi. T-U-R-E ở trong này được phát âm là CH. Và âm đó là âm schwa sound and R. Thấy không? Các bạn đưa lên T-U-R-E nằm ở phía sau một chữ. Các bạn đã thấy ngay đó là schwa sound. Cho nên nó có những cái luật đi chung như vậy. Rồi, hơi đi xa vấn đề rồi đó. Ok, trở lại được chưa?